Thỏ Thân Yêu đã quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chị có một quyển sách Nông trại của Thỏ nè. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem ở bên trong nha. Thỏ đã thức dậy rồi nè và sẽ qua phòng ăn để bắt đầu một bữa sáng nha, với món cà rốt khoái khẩu nè và cùng với một ly sữa. Sau khi đã ăn xong rồi thì Thỏ sẽ thay một bộ đồ để đi ra vườn nha. Dễ thương quá nè, và bây giờ thì Thỏ sẽ cầm một cái rổ để đi ra vườn thu hoạch tất cả những rau củ quả mà đã trồng nha. Trong vườn của Thỏ thì có bí đỏ nè, nấm nè, củ dên nè, cà rốt nè, súp lơ nè và cả bắp cải xanh nữa. Và bây giờ thì Thỏ sẽ đi thay đồ và đem tất cả những rau củ quả của mình vừa hái được ra sạp rau để bán nhé. Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em làm quyển sách giấy mini này với chủ đề là Nông trại của Thỏ nha. Đầu tiên thì các em hãy làm cho chị cái nền giống như mẫu của chị nhé. Chúng ta sẽ vẽ cái giường nè, cái tủ quần áo, bàn ăn, khu vườn và cả sạp rau nữa nè. Bây giờ các em hãy cùng làm theo chị nha. Sau khi xem xong hướng dẫn thì các em đã có thể làm được rồi đúng không nè? Chúc các em thành công nhé và hẹn gặp lại các em ở chủ đề tiếp theo. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.